Sáng nay tớ vừa đi mua gói bảo hiểm nhân thọ, gói siêu cấp VIP Pro. Nhân viên bảo hiểm thấy tên tớ, nó đòi 5 tỷ Jenny một tháng. Còn mắc ký cam kết không được chết quá 3 lần trên năm. Đúng là lũ ăn cướp mà. Đúng là ý tưởng lớn gặp nhau. Tớ cũng vừa nâng cấp hầm trú ẩn lên chuẩn 5 sao, chích lập thêm quỹ dự phòng để tu sửa nhà cửa thành phố nữa chứ. Mấy người đang nói về cái khỉ khô gì thế? Mình dân nhà bỏ, ăn uống điều độ, không ăn bún riêu lại đường, thì làm quái gì phải sợ tới mức mà mua bảo hiểm nhân thọ vậy kia Linh. Thường ngày cậu cẩn trọng, thính mũi lắm. Mà sao hôm nay chậm tiêu thế Piccolo? Son Goku được thần Kaio đổi mạng cho, đã hồi sinh rồi cậu còn không thấy à? Đó là tin mừng mà. Đã diệt được thằng ma vương ốm rồi, tại sao mấy người lại lo đi mua bảo hiểm? Goku sống dậy, mừng thiệt, nhưng nó cũng là điềm báo sắp có tai họa nữa. Cậu nhìn vào cái biểu đồ này đi. Đây là chỉ số yên bình index của trái đất trong vòng 30 năm qua. Giai đoạn 1, Goku còn nhỏ thì chúng ta gặp tai họa là quân đoàn ri băng đỏ lùng sục, xe tăng thiết giáp cày nát nương rẫy. Giai đoạn 2, Goku lớn thì hết ông đó, Piccolo, rồi tới thằng anh Raditz và mấy thằng Saiyan tàn ác. Xin lỗi nha anh Neil, đáp xuống đòi sang phẳng hành tinh này chỉ để tìm Son Goku quánh nhau banh chành, người chết cả mớ. Giai đoạn 3, hãy nhìn trái đất suốt 7 năm kể từ khi Goku chết sau cái trận đấu với Cell đi. Nhìn đi, 7 năm này GDP toàn cầu tăng trưởng 200%, tỷ lệ thất nghiệp giảm, ngành xây dựng ế ẩm vì không có thành phố nào bị nổ tung nữa. Giờ tôi mới hiểu, Son Goku hóa ra là cái cột thu lôi nghiệp chướng. Nó đi đến đâu, deadline của Diêm Vương dí đến đó. Ngẫm lại thì đúng là 7 năm hắn chết. Ta rảnh đến mức mà đi thi lấy bằng lái xe, mở lớp dạy yoga cho dân Nam Ết. Hắn vừa về một cái, ta lại phải đi làm bảo mẫu, rồi chết, rồi lại chờ hồi sinh. Cái vòng luân hồi này còn nhanh hơn cả hạn sử dụng của sữa tươi nữa. Không chỉ chúng ta, mà người bình thường cũng đã nhận ra rồi. Sáng nay tớ đọc thêm về hợp đồng bảo hiểm tài sản. Nó còn thông cả một điều khoản miễn trừ trách nhiệm với các sự kiện bất khả kháng như là đại dịch, thiên tai. Và Son Goku đang còn sống trong khu vực. Tại vậy nên tớ đâu có dám mua hợp đồng bảo vệ cái nhà đang ở đâu. Mua mà bị miễn trừ thì khác nào ném tiền qua cửa sổ. Vớ vẩn, nó chỉ là trùng hợp. Như lũ Android và Cell là do lão Gero tạo ra, liên quan gì tới Kakarot đâu. Hoàng tử Saiyan ơi, tỉnh lại đi. Lão Gero tạo ra Android, mục đích duy nhất là để trả thù Son Goku, vì nó đánh sập cái tụi ri băng đỏ hồi bé. Tức là nếu hồi đó Goku mà ngoan ngoãn ở rừng bắt cá, thay vì đi phượt đánh nhau, thì lão Gero đã chuyển sang làm tiến sĩ nông nghiệp rồi. Chưa hết, vụ thằng Ma Bư mới là đỉnh cao của sự báo đời. Ông Goku đang suốt 7 năm thì thế giới hòa bình, GDP tăng đều đặn. Vậy mà đúng cái lúc mà ông Goku về nghỉ phép một ngày để tham gia đại hội võ thuật, ngay lập tức có 2 tên tay sai của thằng Babidi xuất hiện. Ma vương Dabura chọi lên, Vegeta thì hóa điên, thằng Ma Bư béo thì tỉnh dậy, trái đất nổ tung. Nghĩ lại thì Goku không phải người bảo vệ trái đất, mà là cái đèn pha dụ đánh tiêu thân vũ trụ lao vào thì có. Mấy người quen hắn sau cả tôi. Đó giờ tôi cứ tưởng là tôi xui nên hay chết. Ngẫm lại thì hóa ra là do chơi thân với cái máy hút thảm họa. Hèn gì Diêm Vương quen mặt tôi. Lần trước ổng còn định cấp cho tôi cái thẻ âm phủ VIP tích điểm để được đổi vé đầu thai ưu tiên luôn á. Mà giờ mọi chuyện cũng lỡ rồi. Giờ Goku được hồi sinh rồi, cậu ấy đang sống sờ sờ ở nhà. Tức là vũ trụ đang bắt tín hiệu. Alo, Goku đang on tại chết đó. Anh em phản diện mơ tới dân. Giờ làm sao? Chẳng lẽ lén bỏ độc vào bún riêu của Goku cho nó đăng xuất lần nữa? Không được. Hắn chết thì hắn là xuống âm phủ tập gym, xong lại được bà thầy bói ba cho về thăm nhà. Mà mỗi lần về thăm nhà là dắt theo một con boss mới. Mọi chuyện lại quay 360 độ về chỗ cũ. Mặc kệ Kakarot, cứ để hắn múc thảm họa. Ta không chấp nhận cái việc sống mà không chiến đấu. Dòng máu Saiyan kiêu hãnh không cho phép ta trốn tránh. Khoan đã, ta vừa nghĩ ra một giải pháp. Vừa giữ được Goku, vừa đảm bảo an toàn, lại còn vừa giúp Bulma gỡ lại vốn sau mấy lần tu võ thành phố. Cách gì? Chúng ta không thể ngăn cái vía hút tai họa của Son Goku. Vậy tại sao không thương mại hóa tai họa đó? Hãy nhìn xem, mỗi lần Goku đánh nhau là một lần trái đất trở thành tâm điểm vũ trụ. Tại sao chúng ta cứ để nó đánh miễn phí nhỉ? Tí ông là Chúng ta sẽ thành lập công ty, sự kiện và giải trí gì, quy hoạch một khu đất hoang. Ví dụ như cái chỗ mà thằng Cell ngày xưa tổ chức thi đấu đó, đặt tên là đấu trường sinh tử. Mỗi khi có kẻ thù tìm đến Goku, thay vì lao ra đánh nhau loạn xạ, làm nát thành phố, chúng ta sẽ gửi thiệp mời cho hắn. Chào mừng bạn đến xâm lăng trái đất. Vui lòng đến địa chỉ GPS này để gặp Goku. Vé vào cửa cho vừa thách đấu là 100 tỷ. Livestream độc quyền trên Capsule TV. Vớ vẩn, lũ ác nhân làm sao chịu nghe lời. Thì ông cứ bảo Goku đến nói chợ. Thằng nào muốn đánh Goku thì phải vào sân. Lúc đó Bulma sẽ bán vé thắng đại cho dân chúng, bán bản quyền truyền hình cho các vũ trụ khác. Thiên tài! Bọn ác nhân vũ trụ thường rất là tự cao. Chúng nó sẽ muốn có khán giả chứng kiến lúc nó bón hành cho Goku. Chúng ta chịu nó luôn. tuyệt vời. Tôi sẽ thiết kế một loại hợp đồng miễn trừ trách nhiệm. Trước khi đánh nhau với Goku, bọn ác nhân phải ký cam kết.
1. Không đánh vào khu dân cư. 2. Nếu đôi tay bắn chuẩn ra ngoài map thì phải đền bù 200%. 3. Chết không được oán trách. Ngoài ra, chúng ta có thể mở thêm quầy bắt bảo hiểm cho khán giả ưa cảm giác mạnh khi mà họ ghé xem thi đấu. Killian, cậu có thể thụ cái thần kinh doanh này. Android 18 hẳn là sẽ vui lắm cho xem. Với kế hoạch này, tai ương sẽ hóa thành tay bắt mặt bừng cho tất cả chúng ta, đi kèm cùng lợi nhuận khổng lồ. Vậy là chỉ còn phải thuyết phục Son Goku về cái kế hoạch này phải không? Lỡ nó không chịu thì sao ta? Lo gì, tôi chỉ cần đi cửa sau với Chi Chi là xong. Mỗi trận đấu, Son Goku cầm một cục tiền về thì có bắt Son Goku vắng nhà cả năm trời. Chi Chi cũng vui lòng mà chứ. Các người điên rồi, biến chiến binh Saiyan thành trò hề giải trí sao? Ta kịch liệt phản đối. Vegeta à, nếu dự án này thành công, lợi nhuận chia cho anh 20%, anh có thể mua đứt cái hành tinh nào đó để làm vua, mua máy tập trọng lực xịn nhất vũ trụ, và quan trọng là anh sẽ thành tỷ phú tự thân. Không đứa nào dám bảo anh là chạnh vương, ăn bám vợ nữa. Ta nghĩ lại rồi. Dù sao thì để lũ sâu bọ vũ trụ chiêm ngưỡng sức mạnh của người Saiyan cũng là một cách thị uy tốt. Ta đồng ý, vì danh dự Saiyan, chứ không có phải là vì tiền đâu nha. Chốt đơn. Bây giờ Goku đang ở đâu? Vẫn mang ở nhà nuôi cá và trồng thêm rau. Killian, đi lo thiết kế và in vé đi nha. Vegeta, anh đi sang nền, chuẩn bị sang thi đấu đi. Không biết lúc nào bọn ác nhân sẽ ghé đâu. Nhớ chừa hẳn một khu rộng rãi để mình thu thêm tiền gửi phi thuyền. Chúng ta sẽ chép đẹp vào. Phi thuyền tròn tròn mà giống của tụi bọn Tia thì tính phí gấp đôi. Piccolo, ông đi gọi đám Amcha rồi Thiên các kiểu đi. Các ông sẽ lành trong tài. Nhớ nhắc tụi nó canh thời gian để đón lâu một chút, kiếm thêm tiền quảng cáo. Cái số hoàng tử đi làm bảo vệ giữ xe. Nhưng thôi, vì cái máy trọng lực xịn nhất vũ trụ vậy. Tôi đã lên thành kế hoạch chi tiết rồi đây. Về cơ sở vật chất, tôi sẽ không dùng bê tông cốt thép nữa, tốn kém lắm. Đằng nào bọn này đánh nhau cũng banh chành, có cần sang đấu đâu. Xung quanh khán bài VIP sẽ lắp kính cường lực chống chưởng Kamehameha cấp độ 1. Ai muốn xem ở cự ly gần, khu vực sát thương thì phải ký giấy tự nguyện và miễn trừ trách nhiệm. Tôi có ý kiến này. Bọn phản diện mà Goku rất là hay câu giờ để gom năng lượng. Mỗi lần biến hình Super Saiyan là tụi nó hú hét, aura phát minh mất nửa tiếng đồng hồ. Chính xác, đó là điểm chạm doanh thu. Trong lúc Goku đang đứng hét để biến hình, chúng ta sẽ chèn quảng cáo vào loa thanh kiểu năng lượng của Goku đang tăng lên. Thời gian chờ đợi này được tài trợ bởi mì gói hảo hảo, chua cay như cuộc bè bạn nó giúp phải cứu chữa của Goku. Các người định biến trận chiến thiên liêng thành cái chợ à? Ta đường đường là hoàng tử. Vegeta, nếu anh mà chịu dán logo, cút chị hói đầu, lên chán gấp đánh nhau, em sẽ trả thêm 1% doanh thu mỗi trận đấu. Chữ phong sai bao nhiêu? Có cần dạ quang để bằng đều nó phát sáng không? Và đây là mỏ vàng cuối cùng nè, bán vật phẩm sau trận đấu. Chúng ta sẽ tận nhiều mọi thứ như là tóc của Goku rụng xuống khi đánh nhau, bán làm bùa hộ mệnh, mảnh áo giáp vỡ của Vegeta, bán đấu giá với tên gọi là mảnh vỡ của lòng kiêu hãnh, thậm chí mấy cái hố sâu hoắm do chưởng lực tạo ra, tôi sẽ quy hoạch lại thành khu di tích chiến tranh để bán vé tham quan. Đúng là tư bản. Bảo sao mà cậu giàu nhất thế giới đó Bulma, vắt mà không còn miếng nước nào luôn á.